Châu Âu, ghe chèo ngược dòng, vừa ủng hộ vừa dè chừng. Tại châu Âu, nhiều lãnh đạo hoan nghênh việc ông Trump đổi gió, nhưng cũng dè chừng như người chèo ghe gặp nước xoáy. Ngoại trưởng Ba Lan thì nói ông Trump thích đứng về phía người thắng, như người đi chợ chọn cá tươi. Ngoại trưởng Đức Johann Wonderful thì kêu gọi châu Âu trưởng thành, tức là phải tự chèo ghe, không chờ Mỹ đẩy nước. Ông Wonderful cũng nói rõ, chúng ta phải nhìn vào những gì tự mình có thể làm được, như người miền Tây biết rằng mùa nước nổi không thể chỉ trông chờ vào con nước, mà phải tự tay vá xuồng, sửa lưới, mới mong bắt được cá. Kính thưa quý bà con cô bác, phần này của bản tin hôm nay như một khúc sông đầy đá ngầm, nơi mà châu Âu đang chèo ghe giữa dòng xoáy tài chính, còn Ukraine thì như cá chép cố vượt phủ môn, mong hóa rồng giữa cơn bão chiến tranh. Mời bà con cùng lội tiếp đoạn tin tức này, vừa thấm vừa cay như mắm ruốc chấm xoài xấu. Châu Âu, ghe chèo ngược gió cam kết như lưới rách. Ngoại trưởng Đức nói thẳng như cá lóc đớp mồi, chúng ta có thể làm được nhiều hơn. Nhưng thực tế thì không phải quốc gia nào ở châu Âu cũng giữ đúng lời hứa với Ukraine. Nhiều nước cam kết như lưới rách, nói thì hay, nhưng khi thả xuống thì cá lọt hết. Ông Trump thì phát biểu như tiếng sấm đầu mùa, thừa nhận nỗ lực với ông Putin chưa thành công, khiến châu Âu phải nhìn lại mình có nên tự vá xuồng hay tiếp tục chờ Mỹ đẩy nước. Một số quan chức châu Âu giấu tên thì nói ông Trump đang nói lời tạm biệt như người chèo ghe quay đầu khi thấy nước xoáy. Nhưng cũng có người bảo ngày mai có thể đổi ý như con nước sáng ròng chiều lớn. Không ai đoán được. Cầm quan chài rồi rút để châu Âu. Một nhà ngoại giao Đông Âu nhận định ông Trump đang rút lui có chiến thuật như người quan chài xong rồi để người khác kéo lưới. Thông điệp rõ ràng, đây là chuyện của châu Âu. Câu nói các lá bài đã rõ như tiếng trống báo mùa, ai không chuẩn bị thì ráng mà bơi. Ukraine, cá chép vượt vũ môn, xưng tiền như sinh giống lúa. Theo Bloomberg, Ukraine cần tới 65 tỷ đô la Mỹ từ nay đến năm 2027, gần gấp đôi so với dự tính ban đầu. IMF thì đang cân nhắc cho vay thêm 8 tỷ đô, trong khi chương trình hỗ trợ 15,5 tỷ đô vẫn đang chạy tới năm 2027. Nghe mà như nông dân xin giống lúa, phân bón, thuốc trừ sâu, đủ thứ để giữ ruộng khỏi bị lụt. Với hơn 60% ngân sách quốc gia dành cho quốc phòng và an ninh, Ukraine đang sống nhờ vào tiền tiếp tế từ phương Tây để trả lương công chức, lương hưu và chi tiêu nhân đạo. Nếu không có viện trợ, thì chẳng khác gì ghe không có chèo, trôi đâu thì trôi. Nga Ukraine, UAV như cá rô phi, bay đầy trời. Trong khi đó, chiến sự vẫn như con nước lũ tràn từ biên giới vào nội địa. Từ ngày 23 đến ngày 24 tháng 9,